sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cái rắc quài tận dụng từ những cái dây điện cũ. Cái dây điện này là rất tốt đấy. Cái này là theo xe, dây điện theo xe rất tốt. Mình mua ở ngoài thì nó không được đảm bảo cho lắm về chất lượng, ngoài người ta gia công lại rồi. Đây những cái đầu rắc ổ khóa, đầu rắc đèn này. Mình sẽ dùng đũa xe mài nhọn mình chọc vào cái mình sẽ được cái rắc như này, mình sẽ ghi vào quài xe rất chắc chắn không bị lỏng lẻo như cái rắc mình mua ngoài. Và mình lấy mình sợ nước vào đây mình sẽ cắt một cái ống cắt một đoạn này và mình nhét nó vào. Nhét nó vào như thế này. Và ở đây thì nó vẫn còn thở thì mình có thể dùng bật lửa, hơi nó nóng lên này. Khi mình hơi nó nóng lên rồi thì mình sẽ dùng kìm mình kẹp chặt vào đây, kẹp chặt đây. Thì sau một lúc nó sẽ dính chặt lại thôi. Đấy, khi dính chặt vào rồi thì nước nó sẽ không vào được đây ạ. Mình lại rút ra rất đẹp ạ, chắc chắn ạ. Và cách thứ hai là mình hướng dẫn các bạn cách chỉnh còi. Khi còi mà sau thời gian sử dụng nó sẽ kêu kém đi, mình móc còi nó kêu kém đi. Trên còi nó có một cái con ốc mình có thể chỉnh được. Và tất nhiên con ốc này nó nhà sản xuất người ta sẽ đổ keo ở đây là mình vẫn mở lại mình chỉnh được. Đây, mình hơi nó ấm lên một chút ạ. Khi mình hơi ấm lên một chút thì keo nó nóng, mình sẽ vặn dễ dàng hơn, ra bạn nào dễ dàng. Và mình vừa nhấn nút chỉnh còi vừa chỉnh ra chỉnh vào sao cho cái còi được tương lý nhất ạ. Khi xong rồi thì mình có thể lấy keo 502 mình đổ vào đây. Trong một vài giọt đây thì nó sẽ khi ốc vít này mình sẽ chắc lại sẽ không bị lỏng ạ. Và như cái còi này thì nó cái bát nó che vào cái ốc vít này thì mình có thể chỉnh như này ạ. Mình lấy ra xoay ra thì mình có thể chỉnh được.